Tập 165. Chào các bạn, ngày mới vui vẻ nhé. Tiếp đến khung cảnh tập hôm qua. Khi Hira tự vệ do sợ hãi, đang kề dao đe dọa Oh-hun để Oh-hun cho phép mình rời đi. Dù có mất trí tạm thời thì tâm tính của Hira xinh đẹp vẫn không đổi. Cô ấy đã nhận ra mình làm hại và để lại một vết xước trên cổ Oh-hun. Và cô ấy thả dao đi. Oh-hun nhận thấy Hira đã trở lại một chút. Anh tiếp tục dẫn dắt Hira. Anh ấy nói: thật tốt. Chúng ta đã ngừng rượt đuổi. Bạn không làm hại bất cứ ai dù chỉ một chút. Có thể bạn đã quên mọi thứ. Nhưng tôi không quên. Tôi từng hiểu bạn như thế nào. Hira đã rơi lệ và đáp: nhưng tôi thực sự không biết mình là ai. Và tôi từng là người như thế nào. Oh-hun nói: điều gì khiến bạn nhớ về quá khứ? Tôi sẽ giúp bạn làm điều đó. Chuyển cảnh Oh-hun và Hira trên ghế sofa. Vì gây ra vết xước trên cổ Oh-hun, nên Hira có vẻ cảm thấy tội lỗi với Oh-hun. Và không còn chống đối, sợ hãi, mà có vẻ chuyển sang lo lắng cho Oh-hun. Oh-hun tiếp tục nói chuyện với Hira khi đang xử lý vết thương. Anh an ủi tôi không làm sao đâu. Chỉ là vết xước nhỏ. Oh-hun nói tiếp. Đến lúc bạn sẽ nhớ mọi thứ thôi. Nhớ đến cháu trai Ali. Nếu bạn tò mò muốn biết, tôi sẽ kiên nhẫn giải thích cho bạn. Bạn có ở đây. Bạn còn sống. Đó mới là điều quan trọng. Chúng ta không cần phải quá vội vã. Hira của tôi vẫn tiếp tục ngồi trầm ngâm về vết thương mình gây cho Oh-hun. Oh-hun tiếp tục nói. Tôi nghĩ hôm nay là ngày mệt mỏi. Về thể chất lẫn tinh thần đối với bạn. Bạn nên đi nghỉ ngơi. Hira đáp. Tôi chưa buồn ngủ. Oh-hun tiếp tục nói. Bạn có muốn tôi nói với bạn điều gì không? Có thể bạn sẽ cảm thấy buồn ngủ khi nghe. Tôi từng kể cho các bạn nghe một truyền thuyết. Tôi rất yêu quý nó, truyền thuyết về tuyết. Đó là về một cô gái bên trong một con rồng. Hira đáp cô ấy là huyền thoại. Oh-hun đáp. Tôi đã nói rồi, đến lúc nào đó bạn sẽ tin lại thôi. Sẽ như trước. Nhưng vì bây giờ bạn không muốn nên tôi sẽ không nài nỉ nữa. Tiếp cảnh Hira đã ngủ thiếp đi trên sofa. Oh-hun kê gối cho cô ấy. Anh ấy lại tự sự độc thoại. Hãy tin tôi, nó sẽ quay trở lại trong ký ức của bạn. Bạn sẽ nhớ. Tôi sẽ làm bất cứ điều gì để bạn nhớ đến chúng tôi. Chuyển cảnh Nusa. Em gái của Oh-hun về nước. Cô ấy đến tiệm của bác Jacob. Người mà luôn cho Oh-hun những tâm sự khi anh ta gặp rắc rối về tình cảm. Cô ấy nói với bác Jacob rằng: lẽ ra con nên lắng nghe bác. Bác đã đúng khi nói đừng đi. Chuyển cảnh vui nhộn và bận rộn. Ở nhà của Kenan và Meriam, bạn của Hira. Kenan đang chuẩn bị cho cô công chúa bé nhỏ đi học. Quay lại cảnh bên tiệm bác Jacob. Nusa tâm sự với bác Jacob. Cô nói con rất bối rối. Đã rời đi đến tận nước Anh. 4 tháng trôi qua. Nhưng đi đâu thì nỗi đau buồn cũng đi theo đó. Con đã đấu tranh và giận dữ với mẹ con. Với anh trai con cũng vậy. Con rất thất vọng. Mọi thứ con tin tưởng đã bị phá hủy. Còn cháu Ali, con thấy thật khó để rời xa cháu ấy. Con sẽ không quay lại biệt thự. Sẽ tạo cuộc sống riêng cho mình. Con sẽ tự đi trên đôi chân của mình. Ngay cả khi tan vỡ, tổn thương, con sẽ không từ bỏ. Bác Jacob đáp. Con là cô gái mạnh mẽ trong quyết định của con. Con sẽ vượt qua mọi thứ. Nusa đáp. Con muốn có cuộc sống khiêm nhường. Sự giúp đỡ nhỏ nhất từ bác. Làm việc và kiếm tiền. Bác Jacob đã đề nghị Nusa. Vậy cháu hãy ở lại khu này. Có lẽ nơi đây là chỗ tốt nhất cho cháu bắt đầu lại từ đầu. Ở đây thuận lợi mọi thứ. Bác cũng có thể giúp đỡ nếu cháu cần. Sau đó bác Jacob phải đi công việc. Nusa cảm ơn bác về việc đã lắng nghe và cho lời khuyên. Chuyển cảnh Kenan đưa công chúa nhỏ đi học. Và dặn dò công chúa. Chuyển cảnh Nusa vừa đi vừa lầm bầm với quyết tâm. Sẽ cho mọi người thấy mình không yếu đuối. Cô gặp và nói chuyện với một người đang dán bảng cho thuê văn phòng. Cô muốn thuê để mở văn phòng luật. Chuyển cảnh tại biệt thự chỗ Oh-hun và Hira. Hira ngủ mê man. Oh-hun đã chuẩn bị cho cô đồ ăn sáng trên bàn. Hira vừa thức dậy tự hỏi sao đêm qua ngủ ngon đến thế này. Rồi Hira lại nghĩ về phiên cảnh ở bệnh viện. Khi Oh-hun nói anh ấy là chồng của cô. Chúng ta phải đi cùng nhau từ đây. Còn Esin nói Hira phải đi theo Oh-hun. Đạo diễn cứ cho ký ức cứ lật tới lật lui nha mí bạn. Hira bừng tỉnh sau cơn ngái ngủ. Oh-hun xuất hiện nói chúng ta ăn gì đó trước khi đi ra ngoài nhé. Hira đáp hãy chờ thêm một chút. Tôi phải đi vệ sinh. Và Hira của tôi đi thật nhanh. Oh-hun lại tiếp tục công việc của mình là dẫn dắt Hira nhớ lại từ từ. Anh ấy nói với Hira. Trước đây, bạn luôn bỏ đi thật nhanh trong những tình huống như thế này đó. Hira của tôi đã dừng khựng lại.
Hy vọng cô ấy sẽ nhớ lại từ từ từng chút một. Hira vào phòng vệ sinh. Cô ấy lại tự sự độc thoại. Cô ấy tự nghĩ cô ấy phải ra khỏi đây bây giờ. Rồi Hira lại nghĩ tới những câu nói của Oh-hun. Chúng ta sẽ đi cùng nhau, tôi sẽ không rời khỏi đây nếu không có bạn. Rồi cô ấy lại nhớ kèm những lời thoại đáng sợ mà Oh-hun đã nói với Gia-vút trong tập hôm qua. Tôi mệt Hira ghê các bạn. Tự nối lời thoại vô tổ chức rồi nối tiếp chuỗi sợ hãi. Sau một chuỗi tự sự độc thoại đầy sợ hãi, Hira thầm nói hãy giúp con thần linh ơi. Chuyển cảnh biệt thự nhà Oh-hun. Cô dâu tương lai đang chào tạm biệt Ali để đi học. Chuyển cảnh nhà Kenan. Kenan đang nấu ăn cho Fatih. Anh ấy gọi Fatih sao chưa xuất hiện? Có lẽ là đồng nghiệp của Kenan. Chị Kenan đến và mua vài thứ cho anh ấy. Kenan và chị của anh ấy nói chuyện với nhau. Một tin tức mới ở tập này tôi khá sốc. Meriam, bạn của Hira, vợ của Kenan đã qua đời được 1 năm rồi. Cuộc thoại có nhắc về Meriam nên Kenan rất buồn. Chị của anh ấy đã an ủi anh ấy. Chuyển cảnh biệt thự Oh-hun và Hira. Oh-hun đi trước. Hira đi theo sau. Cô ấy vừa đi vừa nhớ những câu nói gây sợ hãi của Oh-hun. Cô tự hỏi rằng mục đích của Oh-hun là gì. Và rồi Hira lên tiếng hỏi. Chúng ta đang đi đâu vậy? Ít nhất hãy nói với tôi biết. Oh-hun đáp. Đi tới nơi bạn thuộc về. Hira lại nhớ về hội thoại với chị Esin. Cô ấy nói với Esin rằng. Chúng ta có hình ảnh. Chị đã làm em rất hạnh phúc. Chúng ta có ảnh cưới với Rifat mà. Esin đáp là cô ấy đã dựng nên tất cả. Giả dối. Trở lại đối mặt với Oh-hun. Cô ấy thầm nói với lòng. Sẽ không để ai đưa đi. Sẽ không để Oh-hun lừa cô ấy. Nhưng Hira còn sự lựa chọn nào khác. Phải leo lên xe đi theo Oh-hun thôi. Chuyển cảnh nhà của Kenan. Bố của Meriam tới đòi lại quyền nuôi cháu gái của mình. Và hai bên cãi vã. Ông bị đuổi về quay lại cảnh Oh-hun và Hira đã lên xe và đi. Khi dừng đèn đỏ, Hira đã mở cửa để chạy thoát khỏi Oh-hun. Trò chơi trốn tìm lại bắt đầu. Ông chú đạo diễn này mê trò trốn tìm lắm các bạn ạ. Quay lại cảnh Nusa đang dọn đồ tới văn phòng mới thuê. Bất ngờ là nó nằm gần văn phòng của Kenan. Kenan là con trai của bác Jacob đó mọi người ạ. Kenan thì biết Oh-hun và Hira. Nhưng Nusa không biết là người quen của người quen. Cuộc gặp gỡ lần đầu đầy cãi vã của Nusa và Kenan. Vì Nusa đang dở dang dọn đồ. Cô ấy đổ xe giữa đường. Kenan không thể đi nên anh ấy đã lái xe của Nusa vào lề. Vì hiểu lầm trộm xe, nên hai người đã một trận cãi vã. Có khi nào Nusa và Kenan sẽ là một cặp không nhỉ? Quay lại cảnh biệt thự nhà mẹ Oh-hun. Mẹ Oh-hun cùng cô dâu tương lai. Và bà bếp đang ngồi cùng nhau, bà bếp đang cho cô Peri Hần ăn. Và bất ngờ xe của Oh-hun về. Cùng với Hira đã tìm thấy. Mọi người đang vui vẻ chào đón Oh-hun. Thì Hira bước ra. Bầu không khí đóng băng. Bất ngờ chưa à? Ai cũng vui và sốc. Có mẹ Oh-hun, cô con dâu tương lai và bà Peri Hần sốc tận não. Không tin trước mặt mình là Hira vẫn còn sống. Oh-hun dắt Hira vào nhà. Cô ấy còn lạ lẫm với căn nhà lắm. Bà bếp đã gọi Hira. Và muốn chào đón vì quá xúc động. Nhưng Oh-hun đã cản lại. Cảm xúc của mọi người dõi theo Oh-hun và Hira thật khó tả. Oh-hun đã dắt Hira đến căn phòng của hai người trước đây. Khi Hira đang loay hoay nhìn mọi thứ xung quanh. Anh nói với Hira rằng. Đây là phòng của chúng ta. Mọi thứ nơi đây thuộc về hai chúng ta. Bạn là vợ tôi. Với tư cách là Hira. Nơi bạn thuộc về. Kết phim tập 165. Mọi người đón xem tập 166 nhé. Chúc mọi người cuối tuần thật vui. Sang luôn trailer tập 166. Tiếp nối tập 165. Oh-hun và Hira sau khi đã nói chuyện trong căn phòng trước đây của hai người. Họ ra đứng ngoài ban công. Oh-hun đưa cho Hira xem bức ảnh của hai người chụp cùng nhau thật vui vẻ trước đây. Oh-hun nói rằng. Bạn đã sống ở đây. Hira nghi ngờ hỏi lại Oh-hun. Phải hình này làm giả không? Vì Esin cũng đã làm hình giả để lừa cô nên cô chưa tin được. Oh-hun khẳng định là thật. Qua cảnh là cô dâu tương lai của Oh-hun. Với vẻ mặt tức tối và đầy dã tâm vì sự trở lại của Hira. Tiếp cảnh tại văn phòng làm việc của Oh-hun. Mẹ Oh-hun. Cô con dâu tương lai lần lượt tới phòng của Oh-hun để chất vấn. Chuyển cảnh tại phòng của Hira và Oh-hun trước đây. Bà Peri Hần như bà điên. Bước vào phòng Hira đang nằm nghỉ trên giường. Bà ta đến túm cổ Hira. Chuyển cảnh hai oan gia ngõ hẹp Nusa và Kenan. Có lẽ cô ta dọn dẹp đồ với cái chổi cùng. Vô tình đánh rơi đầu chổi trên đầu Kenan. Cãi vã tiếp tục diễn ra. Chuyển cảnh Nusa của tôi đã quay về biệt thự. Vui mừng chào đón Hira. Nhưng Hira trả lời gây thất vọng. Cô ấy nói. Vô ích. Kết thúc trailer ở đây mọi người hen. Hẹn mọi người vào tập 166 đầy đủ vào ngày mai. Chúc mọi người an yên cuối tuần nhé.